Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Hôm nay mình có nhận sửa lại cho một anh em thợ một cái mạch máy giặt. Rồi mình sẽ cắm điện luôn để xem là nó thế nào rồi. Bật cái báo lỗi luôn, bật nguồn không thôi là báo lỗi luôn các bạn nhé. Mình bật nguồn luôn này, báo E2 đúng không ạ, chuẩn như bạn ấy chia sẻ E2 luôn. Rồi thì cái máy này báo lỗi E2. Thế thì trước tiên là cái mã lỗi của dòng này thì anh em cũng không thể biết là cái mã lỗi này là mã lỗi gì được. Nhưng tuy nhiên cộng vào cái dựa vào cái kinh nghiệm sửa chữa cũng như là cái hiện tượng của máy thì chúng ta chuẩn đoán thì cái lỗi này là lỗi liên quan tới cảm biến. Đấy, bởi vì bật nguồn lên này, các bạn để ý này, chúng ta bật nguồn không thôi mà nó báo lỗi ngay thì chắc chắn là lỗi liên quan tới những cái tín hiệu mà bắt buộc phải có. Ví dụ đó là sensor cảm biến. Đối với điều hòa, tủ lạnh thì các bạn thấy điều hòa thì bắt buộc là gì? Chúng ta sẽ nghĩ ngay đấy là cái lỗi của sensor. Đó là những cái điều kiện phải có đầu tiên, thì cho nên là khi nó bị không có cái điều kiện đó thì nó sẽ báo lỗi ngay. Thế đối với cái máy giặt thì nó chỉ có cái cảm biến, đó là cái phao, tên tiếng Anh gọi là cảm biến mực nước đấy. Còn chúng ta quen gọi là cái phao, chứ còn ngoài ra nó không có cảm biến gì cả. Công tắc an toàn thì nó chưa phải chế độ vắt thì nó chưa cần, đúng không ạ? Như vậy là dựa vào cái hiện tượng là chúng ta chuẩn đoán là cái này là lỗi liên quan tới cái phao rồi. Thì còn cái mã lỗi E2 thì nhiều khi một số cái máy phổ biến thì chúng ta thông dụng thì chúng ta nắm được mã lỗi, còn những cái máy mà thương hiệu linh tinh này thì chúng ta không thể biết được cái mã đấy là cái lỗi của cái gì. Nhưng mà dựa vào cái hiện tượng kinh nghiệm sửa chữa thì chúng ta chuẩn đoán lỗi này liên quan phao, bật cái báo lỗi ngay. Rồi thế thì bác ấy không biết là thay IC phao rồi sao đây hay không mà thấy IC sạch này nhỉ, hay là đào keo cẩn thận nó sạch vậy? Khả năng đào keo đang hàn lại chân hay sao ấy. IC vẫn dính keo. Rồi thì trước khi đi vào kiểm tra sửa chữa thì mình sẽ vẽ một cái sơ đồ của cái vấn đề về cái phao này. Sơ đồ này thì sử dụng chung cho các cái dòng máy giặt cửa trên và sử dụng loại IC 4069 như này, IC 4069 các bạn nhé. Đấy, thì trước tiên là sửa chữa, để sửa chữa được thì chúng ta cần phải nắm được nguyên lý làm việc cũng như là sơ đồ cấu tạo của cái mạch này như sao thì chúng ta mới sửa được. Mình đợi chút mình vẽ đã. Rồi đây các bạn nhé, mình đã vẽ cái sơ đồ của cái mạch xử lý tín hiệu phao sử dụng IC 4069. Thì mình trước tiên mình sẽ giải thích cho các bạn là mình sẽ chia sẻ cho anh em là cái nguyên lý làm việc của cái mạch phao này như nào. Thì khi nắm được nguyên lý làm việc thì chúng ta mới có thể kiểm tra xem nó hư hỏng tại đâu. Thứ nhất là chúng ta phải nói về cái phao. Thì cái phao sử dụng 2 chân hay 3 chân thì nó cũng không có gì phức tạp cả. 3 chân thì là cái chân giữa người ta nối mát. Đó. Thì giữa hai cái chân đường in đường out này thì người ta sẽ mắc nó một con tụ xả mát dập vào những cái xung. Đó, thì cái phao 2 chân thì nó không có. Cái phao 2 chân như này thì nó sẽ không có. Phao 2 chân như này thì nó sẽ không có cái chân giữa là chân mát. Tuy nhiên là giữa hai cái chân in out này người ta cũng mắc một con tụ bạn nhé. Đây này. Con tụ nó đây này. Đấy. Rồi. Thế thì cũng có những loại phao. Đây là phao cơ thôi các bạn nhé. Phao người ta gọi là phao sung. Phao sung như dạng 2 chân và 3 chân. Còn phao cơ khác, phao cơ những máy cửa ngang Aqua, Sanyo người ta dùng phao cơ, và một số dòng máy khác người ta dùng phao cơ. Phao cơ là phao đã dùng tiếp điện bên trong. Thế thì có một số cái dòng máy thì người ta tích hợp cả một cái mạch này cùng với cái phao này vào trong, tích hợp cả một cái mạch xử lý này vào trong cái phao thì được gọi là phao IC. Phao IC thì các bạn biết thì có một số dòng ví dụ như là Samsung đời trước, hoặc là Panasonic này, đây phao Panasonic này. Đấy, hoặc là phao Samsung cửa ngang thì người ta tích hợp cả cái mạch IC này vào đuôi phao thì gọi là phao IC, bao gồm cả phao và mạch xử lý luôn. Thì người ta chỉ việc cung cấp lên đây 3 cái chân tín hiệu, đó là chân mát, chân nguồn 5V và chân tín hiệu VOUT, tín hiệu xung về đấy. Rồi, hai là cái mạch của cái phao của cái dòng Electrolux thì các bạn biết rồi, Electrolux thì họ sử dụng chủ yếu là phao IC, tức là người ta sẽ tích hợp cái phần IC xử lý vào phao luôn để cho nó nhỏ gọn cái mạch điện. Còn nếu không thì mạch điện rộng rãi thì người ta thiết kế cái này nằm trên bo mạch thì cái phao người ta chỉ là phao sung không thôi. Thì nó giống như cái phao của các hãng Pana hoặc là Sanyo gì đó, hoặc là Toshiba.
Đó, thì về cái chủng loại phao thì anh em phải nắm vững về cái loại phao đấy là phao gì. Thì trên kênh của mình có những cái video clip nói riêng về cái phao, thì rảnh rỗi thì anh em có thể tham khảo trên cái video đó. Hôm nay thì mình không nói đến nữa. Đó, thì chúng ta phải nắm sơ sơ về những cái loại phao mà nó có mặt trên thị trường đang sử dụng. Thì cái mạch này thì nó cũng đơn giản thôi. Đầu tiên là người ta sử dụng một cái đầu tiên thì các bạn để ý này, thì cái phao của chúng ta khi mà cái mực nước trong cái lồng giặt nó thay đổi ấy, thì nó sẽ thay đổi một cái sung. Thì cái lõi ferrit nó sẽ đưa vào, nằm trên màng cao su ấy, thì nó đưa vào trong cái đi vào trong lòng cuộn dây, làm cho cái tần số cũng như là cái tần số sung ở trong nó thay đổi. Tuy rằng cái sung này rất là nhỏ, thì để mà vi xử lý chúng ta nhận biết được cái sung đó thì nó sẽ đi qua một cái mạch xử lý, người ta gọi là mạch xử lý tín hiệu phao, hay còn gọi là cái đi qua một con IC, người ta gọi là IC khuếch đại đảo. Có thể là khuếch đại cái tín hiệu đó lên và đảo nó đi, thì người ta gọi là IC khuếch đại đảo. Đó, thì cái nhiệm vụ của cái IC này là như sau. Đó là nó nhận cái tín hiệu đầu vào của nó là tín hiệu ở dạng sóng tương tự sóng sin ấy, giống như kiểu là analog ấy, tín hiệu analog ấy, và qua những cái linh kiện bên trong lòng IC, tức là các cái cổng đảo bên trong lòng IC, thì nó sẽ đưa ra một cái tín hiệu cuối cùng, đó là tín hiệu ở dạng số. Đây là tín hiệu dạng số các bạn nhé, nhìn như súng vuông ấy. Tín hiệu dạng số này nó sẽ có biểu dạng, bởi vì các bạn học sâu một chút thì các bạn biết là vi xử lý ấy, nó chỉ làm việc với cái tín hiệu ở dạng số, tức là dạng hệ nhị phân. Hệ nhị phân thì nó dạng số này, tức là mức cao mức thấp, hay còn gọi là 1 0, ví dụ đấy 10 10 10, ví dụ 1001 chẳng hạn. Thì các bạn nếu bạn là học về vi điều khiển thì các bạn sẽ biết là nó làm việc với tín hiệu số và ở dạng hệ nhị phân. Thế thì nhiệm vụ của cái mạch 4069 này đó là chuyển đổi cái tín hiệu từ cái phao của chúng ta ở dạng gì, ở dạng tín hiệu tương tự, tín hiệu analog, trở về đưa về cái tín hiệu ở dạng số như này, để vi xử lý chúng ta có thể nhận dạng ra được. Thì cấu tạo của mạch này như sau. Thứ nhất là các bạn thấy phao 3 chân này thì nó sẽ có 2 đường tín hiệu, đúng không ạ? Đi qua điện trở rồi đi vào các cái chân của IC khuếch đại đảo này. IC khuếch đại đảo này thì nó 4069 này thì nó có chân 14 chân. Thì chân số 7 là chân mát, chân 14 là chân nguồn 5V. Thì hai cái nửa vế của nó là hoạt động giống hệt nhau, cho nên người ta chỉ sử dụng có một nửa thôi, còn một nửa người ta bỏ không, tức là thừa một nửa, chỉ sử dụng một nửa thôi. Thế thì hai cái đường tín hiệu ở chân phao chúng ta sẽ đi về các chân như sau. Đầu tiên nó sẽ đi về một đường tín hiệu, chúng ta sẽ đi về chân 13, chân 11. Một đường tín hiệu sẽ đi vào chân 12 và chân số 10. Đấy. Rồi nói thế thì rồi thì tất cả là gì? Hai cái đường tín hiệu đi vào chân này, các bạn để ý này, hai đường phao đi vào chân 12, đi vào chân 13 này. Rồi vẫn cái đường tín hiệu phao đấy đi vào chân 12 và đi chân 10, tức là đi song song cùng vào chân 12 và cùng chân 10. Một đường thì đi vào cùng 13 cùng với chân thứ 11. Đấy. Thế thì cái đầu ra này, cái đầu ra từ vị trí chân 10 của nó ấy, thì nó sẽ lại đi vào cái đầu vào của chân 9. Tức là cái trong này nó có một cái gì? Mạch khuếch đại đảo. Thì cái tín hiệu ra chân 10 này thì người ta sẽ đi qua vào chân 9, tức là đầu vào chân 9. Xong rồi đi qua mạch khuếch đại đảo trong IC thì lại tín hiệu đi ra chân 8 và đi qua một điện trở để về vi xử lý. Thì cái chân chúng ta sẽ biết rằng chân out sẽ là chân số 8 của IC, đúng không ạ? Chúng ta chỉ cần nắm được là chân out là chân số 8 của IC. Và chân vào thì gồm là các chân gì? Chân 10, 11, 12, 13. Đó, chúng ta chỉ cần nhớ là chân từ phao vào là chân 10, 11, 12, 13. Thế thì cái tín hiệu của phao này ở tại cái chân phao khi mà chúng ta đo ấy, dân mà rắc cắm vào phao thì điện áp nó sẽ rơi vào khoảng tầm từ 2,2 đến 2,5V. Đây mình đã vẽ sẵn rồi và mình đo nhiều rồi. Đấy. Thế còn cái tín hiệu out á, out đi ra ở chân số 8 ấy, để về vi xử lý ấy, thì nó sẽ có tần số rơi vào khoảng tầm từ 25 đến 27 kHz. Đấy, thì các bạn phải biết được cái sơ đồ cấu tạo, đường đi lối lại của nó như vậy thì chúng ta mới sửa, thì chúng ta mới kiểm tra được. Và khi cái tần số ra cái chân số 8 này nó nằm ở ngoài khoảng từ 25 đến 27 kHz này thì thì vi xử lý nó sẽ báo lỗi, tức là gì? Một là không có phao, hai là bị, tóm lại là tần số bị ngoài cái giải cho phép của nó thì nó sẽ báo lỗi vấn đề về phao. Thế thì cái mạch này nói đơn giản đấy,
chúng ta cũng có thể gọi nó là gì, một cái mạch khuếch đại đảo, hay là còn gọi là có thể gọi là một cái mạch gọi là mạch ADC, tức là một cái mạch gọi là chuyển đổi tín hiệu analog thành tín hiệu số, tức là từ tín hiệu analog của phao chuyển qua thành tín hiệu số cho vi xử lý nhận dạng. Vì mục đích của nó là cái tín hiệu đầu vào chúng ta là dạng sóng như này thì nó chuyển qua là dạng số, mức cao mức thấp 0101 như này. Đấy, thì cái mạch này nếu bạn nào học về có thể học sâu hơn thì chúng ta có thể biết mạch này có thể được gọi là mạch ADC. ADC là viết tắt của từ gì? Đó là từ analog digital, tức là số, digital converter, tức là mạch ADC hay còn gọi là analog digital converter, tức là mạch gì chuyển đổi cái tín hiệu analog sang tín hiệu số. Rồi thì đây là cái sơ đồ và cái nguyên lý làm việc của nó. Thì sau đây thì mình sẽ áp dụng cái sơ đồ này vào trong cái mạch này, chúng ta sẽ đo kiểm tra xem là cái mạch này nó đang gặp cái lỗi nằm ở đâu. Rồi các bạn nhé, đây nó lỗi này. Trước tiên chúng ta sẽ đo cái điện áp ở cái rắc cắm phao này. Đây các bạn sẽ đo điện áp ở rắc cắm phao cho mình, thì chân giữa là chân mát đúng không ạ? Chúng ta sẽ đo chân giữa chân mát. Nhầm que. Đây mình rút ra đây các bạn nhé. Trước tiên này chúng ta sẽ đo cho mình xem là cái tín hiệu ở rắc cắm phao này khoảng hơn 1V. Hơn 1V. Chân bên kia này 1,5V. Cái này khoảng 1V2. Như vậy là một chân 1,5V, một chân khoảng 1V2. Thì theo như sơ đồ mình đã chia sẻ thì nó sẽ rơi khoảng 2,2V đến 2,5V. Như vậy là điện áp rắc phao đã sai rồi. Thì ngay điện áp ở rắc phao đã sai rồi thì mình cắm phao vào này, cắm phao vào thì chúng ta đo thì điện áp nó cũng vẫn vậy thôi, thông thường là vẫn vậy, 1,5V này, đo chân bên này này, khoảng 1,5V các bạn nhé. Cắm phao rắc điện áp khoảng 1,5V. Rồi thì nhân tiện cái mạch này thì bác đây cũng đã cắt sẵn rồi. Các bác đây cũng đã cắt sẵn rồi. Thì chúng ta sẽ đo luôn cho mình cái chân số 8, xem là cái tần số về vi xử lý và chân out của nó là chân 8. Theo như sơ đồ ở đây thì cái chân out là chân 8, cái tần số nó là bao nhiêu. Chúng ta có thể dùng máy hiện sóng để đo các bạn nhé. Không có hay là như nào chúng ta dùng cái gì cũng được, miễn là có thang đo tần số. Thì nếu mà anh em mà làm nhiều chúng ta sắm cái máy hiện sóng. Thì tuy nhiên máy hiện sóng thì không phải ai biết sử dụng mà chúng ta làm, thì chúng ta tùy vào mỗi người, quen cái gì dùng cái đó, kể cả màu hàn luôn. Có nhiều người quen màu hàn lưỡi dao, dùng màu hàn lưỡi dao, mình quen màu hàn nào thì ta dùng, miễn là tay nghề chúng ta tốt thì màu hàn nào ta hàn ok luôn. Tuy nhiên là nó cũng hỗ trợ chúng ta rất là nhiều đối với những cái đồ nghề nó tốt. Rồi mình sẽ đo xem là đây, mình dùng 2 đồng hồ đi. Đầu tiên là dùng đồng hồ ta đo điện áp này. Các bạn đo cho mình chân số 4 với chân số 8 là phải có 5V đúng không ạ? Nguồn cấp IC này. Chân 13 ta đo cho mình chân 13 1V5 này, 13, 12 1V5, 11 1V5, 10. 4 cái chân đầu vào là chúng ta thấy là gì? Đều có điện áp được khoảng 1V5. Thậm chí chân số 9 là 1V5 luôn. Và chúng ta đo luôn đến chân 8 xem điện áp ra là bao nhiêu. Điện áp ra đang là 2V5 các bạn nhé. Đấy, chân số 8 điện áp ra là 2V5. Đấy là đo về điện áp. Và chúng ta đo tần số này. Tần số thì chúng ta sẽ đo cái chân out.
Các bạn sẽ đo cho mình chân ao ra xem đang là bao nhiêu. Chân số 8. Ồ, 50 Hz. Thấp vậy à? Bốn chín phẩy mấy Hz các bạn ạ. Các bạn nhìn mình kê cái đồng hồ tí xíu nhé. Đây. Tần số là lung tung này. Đó, các bạn thấy tần số là gì? Lúc thì đo nó nhảy linh tinh. Đó, 9 mấy Hz. Hz thì nó rất là thấp so với kHz rất là nhiều. Chính vì thế mà nó sẽ báo lỗi luôn ạ. Đúng không ạ? Thì mình thử rút cái jack phao ra. À đây. Rút cái jack phao ra. Rút cái jack phao chúng ta đo xem tần số. Chân đấy là chân số 8 là bao nhiêu. Rút jack phao ra. Rút jack phao ra thì tần số còn nhiều hơn. Chờ một chút xem cái đồng hồ này hay lọng que nhỉ. Rút jack phao ra tần số 49 phẩy mấy, tức là 50 thôi. Rồi, như vậy là ta xác định là cái này là cái liên quan tới cái mạch phao này rồi. Tín hiệu đầu ra là nó sai khác cho nên báo lỗi. Rồi, chúng ta xác định là chân ao là đang bị sai tần số. Và điện áp jack phao cũng sai luôn. Như vậy là đầu tiên thì chúng ta sẽ phải thay con IC. Như các bạn đã biết thì cái mạch này thì nó rất đơn giản, nó chỉ có mấy này thôi. Chúng ta sẽ thanh tra những con điện trở đường phao về, rồi chúng ta sẽ thanh tra điện trở đường ao ra, rồi cùng lắm ta thay IC phao. Ở đây điện trở đường về, đường vào thì đây nó có con là 332, tức là 3,3K này. Một con 561 này. Đường ao là con 101 rồi. Con 101. Tức là nó có con đầu vào có con 332 tức là 3,3 này, 561 là 560 này. Đường ra là con 101 là 100 này. Đo luôn các bạn nhé. Mình rút jack phao rồi, mình sẽ đo luôn. 332 thì chúng ta đo được 3,29K. Ok. Đúng không ạ? 561 thì chúng ta được 0,558 kg, tức là 558 là đúng rồi. Đường về 101 là 100, 99,99. Quá ok. Đấy, nó chỉ có mấy con linh kiện đó thôi các bạn. Mấy linh kiện mới tụ dập xung linh tinh. Như vậy điện trở là ok. Thì chúng ta sẽ xác định luôn là chúng ta phải thay con IC phao rồi. Đó, nhiều khi là chúng ta sửa chữa nếu biết, chúng ta đo nhanh vài tín hiệu biết ngay, ta không mất thời gian. Rồi thì sau đây mình sẽ tiến hành hút con IC này ra và mình sẽ thay con IC phao khác, rồi chúng ta sẽ kiểm tra xem nó có được không, đo tín hiệu. Nếu nó chạy được chúng ta sẽ đo tín hiệu xem là nó như nào. Đây rồi các bạn nhé. Thì mình đã nhấc con IC ra đây rồi. Đó, con IC trong mạch mình đã nhấc ra. Và mình đã kiếm một con IC khác. Mình cũng lấy trong cái mạch cũ thôi. Đây, mình lấy một con IC khác ở trong mạch Sanier. Con này là TC4069. Còn trong mạch là gì đây? Còn trong mạch là CD4069 UBE các bạn nhé.
Đây con trục mạch là CD4069 UBE này. Còn con mà mình lấy trong mạch Sanier ra là con đây TC4069 UPB. Rồi mình sẽ thay con này vào mạch. Rồi mình sẽ thay vào. Đây giờ các bạn nhé, mình đã mình vừa thay xong con IC TC4069 vào đây rồi. Đó, con TC4069 vào đây rồi. Và mình đã vệ sinh sạch sẽ. Đấy, TC4069 này. Rồi thì mình đã vệ sinh sạch sẽ để kiểm tra chạm chập. Thì mọi thứ đã ok. Có một chân bị hở ở IC này. Đó. Một chân bị hở. Rồi, một chân IC bị hở này. Sau khi hàn xì xong rồi chúng ta phải kiểm tra cẩn thận các bạn nhé, tránh tình trạng người ta hàn bị chạm chập. Rồi thì sau đây mình sẽ cấp điện vào. Chưa cắm phao vào. Mình sẽ cấp điện vào. Đó, chưa cắm phao vào thì chúng ta sẽ đo cho mình xem. Mình sẽ đo cho mình xem là cái điện áp cũng như là tần số là bao nhiêu. Rồi chúng ta cũng sẽ đo cho mình xem là cái điện áp. Ta sẽ đo cho mình xem là cái điện áp ở chân nào lúc nãy mình đo trước khi sửa là bao nhiêu, và bây giờ chúng ta đo xem là bao nhiêu. Chân 48 là 5V này. Chúng ta chân 8 với chân 14 là 15V này. Chân 7, quên xin lỗi các bạn, chân 7 chân 14 là 5V chân cấp nguồn cho chân 7 và chân 14 này. Chân 7 với chân 8 là chân out, là chúng ta đo được lúc này đang chưa cắm phao là khoảng 3V. Lúc trước ta đo là 2V rưỡi. Biết mình nhớ đúng không? Trước mình đo là 2V rưỡi này. Rồi, hiện tại mình đo chân 8 đang là 3V này. Ta sẽ dùng thang đo tần số để chúng ta đo tần số xem là chân 8 lúc này đang là bao nhiêu. Chưa cắm phao thì nó đang khoảng tầm 300-400 Hz. Để chúng ta sẽ cắm thử cái phao. Ta sẽ cắm phao vào. Các bạn nhé. Đấy, chúng ta cắm phao vào. Thì các bạn sẽ đo cho mình xem là gì ạ? Xem là cái chân 26,73 kHz. Đây, mình dựng lại cho các bạn xem nhé. Khi chưa cắm phao thì chúng ta đo đang được là hơn 300-400 đúng không ạ? Mà bây giờ mình cắm phao vào thì các bạn đo cho mình chân 7 với chân 8. Các bạn sẽ thấy là cái tần số của nó đang là 26,74 kHz. Đúng không ạ? Như vậy là nó thỏa mãn nằm trong khoảng từ 25 đến 27, và các bạn thấy là nó hết báo lỗi rồi đúng không ạ? Đây các bạn nhé. Chúng ta đo, chúng ta xác định hư hỏng. Như vậy là hư hỏng IC phao đúng không ạ? Như vậy là hư hỏng con IC phao này. Đây. Rồi. Đây các bạn nhé. Sau khi thay thế xong chúng ta thử là chúng ta thấy là chạy không báo lỗi nữa đúng không ạ? Rồi các bạn thấy là nó hết báo lỗi chưa đúng không ạ? Rất là đơn giản đúng không?
Tuy nhiên là làm clip thì quay chỉ dẫn cho các bạn chi tiết thì nó hơi dài một tí, anh em phải chịu khó. Thì còn thực tế khi chúng ta nắm vững rồi, chúng ta sẽ xác định nhanh chóng là nó bị hư cái gì. Hư IC chúng ta thay hỏng IC, mà hư vấn đề khác chúng ta xử lý vấn đề khác, tránh tình trạng là chúng ta đào bới linh tinh, sửa chữa rồi nó không được còn lại hỏng thêm. Đấy, thì vừa rồi thì các bạn thấy là mình đã chia sẻ với các bạn đầy đủ từ việc khám chữa ban đầu cũng như là sơ đồ nguyên lý làm vận hành làm việc. Đấy, sau khi chúng ta thay xong thì các bạn thấy là cái chân 8 nó đã có một cái tần số là 26,74 kHz rồi, tức là nằm trong thỏa mãn khoảng từ 25 đến 27 kHz thì nó sẽ hết báo lỗi E2 đúng không ạ? Đây mình bấm chọn này. Ok chưa? Quá ok đúng không? Khởi động này. Khởi động là chúng ta đang an toàn này. Đây. Đấy, E3 là công tắc cửa nhá. Đây nhá. Mình cho các bạn xem này, chúng ta chọn vắt này. Đây chọn vắt đây. Chu trình 8 phút này, chọn vắt này. Đó, thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ chọn 8 phút và nó sẽ báo lỗi công tắc cửa vì lúc này mình chưa đào cắm cửa đây. Đấy, E3 đúng không ạ? Mình cắm vào này. Đấy, cắm vào phát là hết báo E3 ngay. Mình sẽ thử cho các bạn nhé. Chân này là chân xả đâu. Đây. Chân này là chân xả các bạn nhé. Còn chân này là chân vắt nào. Chân này. Đấy. Vắt chạy ok luôn đúng không ạ? Rồi, chạy ok, vắt ok luôn, hết báo lỗi E2 rồi. Rồi, thôi cái thời gian quay clip nó khá là dài rồi thì mình cũng xin phép là kết thúc cái video chia sẻ tại đây. Và một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình. Và xin chúc tất cả các bạn chúng ta sửa chữa ngày càng thành công hơn nữa. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình nhé. Thân ái chào các bạn. Đây, mình để cái sơ đồ lên đây một lần nữa cho anh em nào chúng ta cần, chúng ta có thể lưu lại để chúng ta tham khảo. Rồi, tạm biệt các bạn.